Nhóm làm phim chúng tôi tìm đến làng Mai Pháp vào tháng 6 năm 2022 để dự lễ kỷ niệm 40 năm ngày ra đời Trung tâm Tu học làng Mai. Có nhiều điều mới lạ và thú vị, nhưng ấn tượng nhất là chúng tôi được nghe thầy Pháp Hữu hát rap cùng một ca sĩ chuyên hát rap khá nổi tiếng của xứ Tây. Càng lạ hơn khi được biết thầy mới 34 tuổi và đang là trụ trì xóm thượng. Thầy xuất gia năm 13 tuổi và thầy là một trong những tăng sĩ được làm thị giả, sống gần gũi thầy của mình, thiền sư Thích Nhất Hạnh nhiều nhất. Khó khăn lắm, chúng tôi mới kéo được thầy ra tháp chuông của xóm thượng, ngay trước cốc ngồi yên của sư ông làng Mai, để phỏng vấn ghi hình. Vui nhất là thầy nói dành cho quý vị 1 tiếng thôi nhé, nhưng chúng tôi đã giữ được chân thầy trước ống kính gần 4 tiếng đồng hồ. Thì thầy qua Canada lúc thầy mới 3 tuổi thôi. Ở trong một đất nước mới thì thầy là một tờ giấy trắng, thì mình học những cái văn hóa rất là mới bên Tây phương. Thì ba má của thầy cũng rất là muốn thầy không có bị mất gốc, thì cũng dẫn đi chùa, dẫn đi những cái hội Việt Nam. Cái nhân duyên mà Pháp Hữu được tới làng Mai á, rất là mang ơn tới bố, tới ba của thầy. Tại vì ba của thầy cũng như các vị thiền nhân khác, khi mà tới một đất nước mới lạ thì cũng thấy rất là lạc lõng mà. Và cũng cần tìm một cái nơi để mà có gốc rễ và để mà chữa lành những cái vết thương ở trong lòng của mình. Thì rất là may năm 1990 á, và 91 thì sư ông và sư cô Trân Không có qua Toronto để mà cho một bài pháp thoại công cộng. Thì thầy không biết là lúc đó thầy có duyên được gặp sư ông chưa, nhưng mà chắc chắn là ba thầy được đi nghe. Thì sau khi ba thầy nghe được cái bài pháp thoại của sư ông và sư cô, thì ba của thầy để dành tiền để mà bay qua Pháp để mà tham dự khóa tu. Thì cái năm 96 á, là ba nói với Pháp Hữu với chị Quân á, là năm nay mình sẽ đi Paris. Thì nghe tới Paris thì ai mà không vui. Đi Paris để đi thăm tháp Eiffel Tower và sẽ đi làng Mai. Lúc trẻ đó, mỗi lần mà nghe phải đi chùa, bé Nhiệm là Pháp Hữu với người chị á, rất là ngán đi chùa. Mà mỗi lần tới chùa thì cứ đợi cho tới cái giây phút về tới nhà thôi. Nhưng mà nói riêng về chùa á, thì mỗi lần đi chùa, các chùa truyền thống, nhưng mỗi lần thầy đi thì thầy không có cảm giác là mình hiểu những gì đang xảy ra ở chùa. Tụng kinh, lại sám hối, bái, thắp hương, đông, ồn. Và mình cảm thấy cái gì mà rôm rả quá. Khi mà tới nhà ga đó, tới nhà ga Saint-Fond-la-Gòn, ngày hôm nay vẫn còn. Đây là 1996. Cái ấn tượng đầu tiên của thầy đối với làng Mai, đó là một sư chú rất là trẻ với một sư chú khác tới nhà ga để đón gia đình, đón ba Pháp Hữu và chị của Pháp Hữu. Sư chú đó chắp tay nhìn gia đình và xá. Và bé Nhiệm lúc đó mới 9 tuổi thôi, thấy tại sao mà một người thầy, mình đâu biết là sư chú đâu, đầu trọc mà đây là một sư chú rất là trẻ nữa. Lần đầu tiên mình gặp một người xuất gia rất là trẻ, tươi mát, đẹp trai nữa chứ. Mình cũng có những cái tâm phán xét chứ, phải không? Nó wow. Và sư chú đó chắp tay và xá mình rất là tôn trọng. Và tự nhiên mình cũng chắp tay và mình xá lại. Thì cái đó là cái ấn tượng đầu tiên, là một sư chú rất là trẻ, rất là dịu dàng, và thấy mình và cũng tôn trọng mình. Tại vì mình mới 9 tuổi thì mình thường là con nít, đâu có ai tôn trọng những đứa con nít đâu. Thì tự nhiên mình được một cái tôn kính như vậy á,
thì cái lòng của mình nó được xúc động. Sau đó mình lên một cái chiếc tàu TGV và mình đi một lèo cho tới một cái farm, một cái nơi mà hoa hướng dương rất là đẹp. Đây là cái lần đầu tiên mình vào một cái chùa, nhưng mà sau này mình học đây là cái tu viện, và đây là cái tu viện rất là mới, rất là quốc tế, và nó không có cái cảm giác như là mình ở chùa. Làng được sư ông tạo ra là một cái nơi nương tựa, và trong cái tu viện mình có cây nè, có rừng nè, có đồi nè, những cái khung cảnh để mà nó đưa mình trở về lại với thiên nhiên, và nó đưa mình trở lại với cái tâm người, cái tâm ban đầu của mình, cái tình thương của mình. Và tới khuya thì tới xóm Trung, thì đêm đó mình đi ngủ thôi, nhưng mà sáng hôm sau đi ăn sáng với đại chúng. Thì riêng Pháp Hữu thì có cái hạt giống là rất là ngại, rất là mắc cỡ giữa đám đông. Thường mỗi lần đi học ngày đầu tiên khi nào cũng khóc hết, khi nào vô một cái quần chúng mới nó cái hạt giống sợ nó nở lên, và khi nào cũng khóc hết. Mà đây là cái lần đầu tiên trong một cái quần chúng rất là mới, mình không khóc, mà mình còn thấy là có rất là nhiều nụ cười, có rất là những cái năng lượng dịu dàng và bao dung. Và mình đang khắc thực ăn sáng, người này đang hỏi con cần chú giúp không? Rồi mình nhìn mình nói giúp một chút, để mình đâu có với tới cái nồi muesli đâu, cái nồi oatmeal đâu. Cái đặc biệt nữa của làng là làng trong khóa tu mùa hè có chương trình cho trẻ em, và sư ông rất là để tâm tới tuổi trẻ. Và trước khi một cái pháp thoại 1 tiếng rưỡi cho người lớn thì sư ông sẽ để dành 20 phút để sư ông chia sẻ cho con nít thôi. Thì xong sẽ kể chuyện về thời của Đức Phật, hoặc xong kể chuyện riêng của sư ông, tại sao sư ông đi xuất gia, hoặc là xong sẽ kể chuyện làm sao mình có tình thương, xong qua những cái ví dụ như là hạt bắp, hoặc là khi mà mình còn ở trong bụng của mẹ, cái tình thương đó, cho nên mình có một cái connection, một cái liên hệ rất là mật thiết đối với mẹ của mình, và làm sao mà mình giữ được cái tình thương đó trong hàng ngày của mình. Thì thầy nhớ rằng mỗi lần thầy nghe pháp thoại của xong ấy, nói thiệt là lúc 9 tuổi á, mỗi lần nghe thầy đều ngủ hết, ngủ thẳng luôn, thầy nằm đó thầy ngủ luôn. Mà có một lần á là các thầy chăm sóc các trẻ em á, thì tới lúc mà sao ông chia sẻ xong rồi cho các con nít á, thì xong sẽ mời con nít đứng lên để mà đi ra chơi với quý thầy quý sư cô mà chăm sóc ban con nít. Thì lúc đó thì thầy đó chuẩn bị đánh thức bé Nhiệm để mà đi ra, thì sư ông kêu đừng, để cháu nó ngủ, tại vì nó ngủ nhưng mà cái tàn thức nó sẽ nghe cái pháp và nó sẽ thấm. Sư ông rất là dễ thương, và mình không có bao giờ cảm giác là mình sẽ bị la khi bị ở làng. Mình không có cảm giác nếu mà mình làm lỗi gì đó mà nó không có đúng ở trong chùa thì mình sẽ bị trừng phạt. Và đối riêng cho Pháp Hữu, cái đó là một cái nguyên nhân rất là lớn mà mình cảm thấy ok, có thể đây là cái đạo Bụt của mình. Và thầy nhớ là được quý thầy quý sư cô dạy những cái bài hát uống nước nhớ nguồn, làm con phải hiếu, công cha như núi Thái Sơn, vân vân vân. Thì có những cái thời khóa như vậy thì không phải, mình nghĩ cái đó không phải là đạo, cái đó không phải là đạo Bụt, nhưng mà thật sự đó cũng là đạo. Thì sư ông có một cái cỡ mở rất là lớn. Có thể là những cái thời khóa ở trong khóa tu của làng, nó không phải nhìn như là mình ngồi thiền mình tụng kinh, nhưng mà mình tập hát. Nhưng mà trong những cái lúc mà mình tập hát như vậy á, là mình tiếp xúc tới cái văn hóa, cái dòng tâm linh của mình, và cái đó nó đi rất là sâu vào con người. Năm 1996, sau khóa tu đó, Pháp Hữu không có nhớ gì về pháp môn hết.
Nhưng Pháp Hữu nhớ tới cái tình người ở làng, nhớ tới cái cách quý thầy quý sư cô chăm sóc mình, nhớ tới cái cách sư ông hướng dẫn cho các trẻ em, dìu dắt các trẻ em đi thiền hành, được nắm tay sư ông. Mà sư ông rất là hiền. Các trẻ em chạy nhảy, sư ông vẫn cho chạy đi trước, không có kéo lại, không được đi trước thầy nha. Mình không có bao giờ có cái cảm giác là mình đang làm một cái lỗi gì hết. Mà biết không, là các trẻ em á, thật sự mình rất là có chánh niệm và mình rất là nhạy cảm. Thì khi mà mình được cảm thấy rất là được tôn trọng và được có cái hiểu á, thì mình cũng không dám làm cái gì quá. Và Pháp Hữu nhớ là lúc đó mới 9 tuổi và chơi với các bạn á, chơi với các bạn rất là ồn, rất là excited, rất là lớn tiếng. Ở trong chùa có thể mình không nên như vậy, nhưng mà mỗi lần gần sư ông á là các trẻ em đều biết là mình phải im lặng và mình phải từ từ, mình phải chậm lại. Thì đối với Pháp Hữu thì những cái giây phút đó là mình được tiếp xúc với cái pháp thân của sư ông. Sư ông không có cần nói các con đừng có nói chuyện nhiều, nhưng mà cái cách sư ông đi, cái cách sư ông nhìn mình, tự nhiên cái bé đó cảm thấy là mình cũng phải yên lặng để mà mình tiếp xúc được với một thiền sư như vậy. Bé Nhiệm đó được nắm tay sư ông mấy lần ở trong khóa tu và sư ông rất là dễ thương. Mỗi lần đi thiền hành với sư ông, đang đi thì sư ông sẽ lâu lâu sư ông sẽ bóp tay một chút và cứ đi xong bóp tay một chút. Và trẻ em nào cũng nói có cảm giác sư ông bóp tay không? Và sư ông bóp tay nhưng mà nó không có nói là xong làm gì, thì các trẻ em á với nhau là nói với bàn là có nghĩa là gì ta. Thì Pháp Hữu nhớ là có một lần Pháp Hữu nói là sư ông đang trao truyền chánh niệm cho mình đó, giống như là cái đó là cái direct transmission, đó là cái truyền năng lượng chánh niệm của sư ông cho mình. Và sư ông rất là dễ thương, để vì sư ông biết là rất là nhiều trẻ em muốn nắm tay sư ông, cho nên sư ông sẽ sẽ đi thiền hành với mỗi đứa cỡ 5 phút. Thì xong sẽ đưa hai tay của hai trẻ em đó để cho hai trẻ em đó nắm tay và cho hai trẻ em đó đi trước hoặc là sẽ đi sau, và sư ông sẽ lấy hai đứa khác. Thì sư ông rất là ý thức, tại vì rất là nhiều em muốn được nắm tay của sư ông. Bây giờ Pháp Hữu nghĩ lại tới những cái giây phút đó, mình nghĩ lại là tại sao mà mình không biết thầy là ai hết, mà mình cảm thấy mình rất là tự do nơi thầy, và mình rất là gần gũi một vị mà mình đâu biết là ai đâu, mà tại sao mà mình cảm thấy vị đó cho mình rất là nhiều bình an. Thì sau này thì mình biết, tại vì cái trải nghiệm của sư ông qua cuộc đời của sư ông, qua biết bao nhiêu khổ đau, qua những thời chiến tranh, thì nhờ cái thiền tập và cái tu hành của sư ông, thì sư ông đã cultivate, sư ông đã phát khởi và xong đã nuôi dưỡng cái hạt giống từ bi đó. Nó được biểu lộ qua cái cách sư ông đi, cách sư ông đứng, cách sư ông nhìn mình, nó là thành cái pháp thân của sư ông rồi. Thì thầy nhớ mỗi lần tới làng á, giống như là Tết Trung Thu nè, là làng sẽ mua sẵn hết những cái bộ áo dài hoặc là áo bà ba để cho các trẻ em mặc vô để mà biết cái văn hóa của mình. Thì lúc đó thầy nhớ rằng thầy rất là ngại để mặc cái áo dài đó, bởi vì mình thấy lạ quá, đó không phải là mình, nhưng mà đồng thời đó là mình, bởi vì đó là văn hóa của mình. Mà nếu không phải là làng á, thì có thể thầy sẽ không bao giờ mặc cái áo dài của Việt Nam. Thì bây giờ nghĩ lại á, thì những cái kỷ niệm đó nó rất là đẹp. Sau đó thì khi nào gia đình có đủ tiền thì về, thì sau đó năm 96 này, năm 99 nè, năm 2000 và năm 2001. Thì sau năm 2001 bắt đầu rất là muốn đi tu, rất là muốn đi xuất gia. Thì Pháp Hữu nhớ là sư ông đã từng dạy trong pháp thoại, trong khóa tu mùa hè là ai cũng có hạt giống tâm linh hết, và ai cũng có hạt giống làm người xuất sĩ hết. Và có những người thì sẽ cho cái hạt giống đó nó thành hoa luôn. Tuy nhiên cái đứa bé 13 tuổi đó nghĩ rằng là
cái hạt giống này nó muốn nở mầm rồi, nó muốn lên rồi đó. Nhưng mà nó cần sự cho phép của ba mẹ, sự cho phép của tăng thân nữa. Ở làng nếu mà mình dưới 18 tuổi á, mà ba mẹ không cho phép thì mình không được xuất gia. Mình phải theo mẹ thôi. Thì lúc đó mẹ kêu Pháp Hữu bé Nhiệm về thì bé Nhiệm về thôi. Nhưng mà Pháp Hữu nhớ cái năm đó về rời làng á, khóc lắm, rất là buồn. David rất là muốn ở làng. Thì lúc đó 12 tuổi, thì sau đó chuyển qua một năm sau 13 tuổi. Thì 13 tuổi mình bắt đầu có những cái suy tư, tại vì bên Tây Phương là mình là teenager rồi, là mình không phải là còn con nít nữa. Thì mình muốn cái chơi riêng, mình muốn cái tự mình sắp xếp cái mùa hè của mình vân vân. Thì năm đó Pháp Hữu nhớ rất là rõ là ba mẹ đã book vé cho bé Nhiệm đi qua làng thêm một lần nữa. Mà lúc đó Nhiệm không muốn qua làng. Pháp Hữu rất là muốn ở lại Canada để chơi, không muốn qua làng để tu. Ba mẹ nói con đi để vì có mấy em họ cũng muốn qua mà chưa bao giờ tới làng, thì Pháp Hữu đã tới làng rồi thì có thể biết đây đó để mà hướng dẫn. Thì mình cũng ok thôi, qua làng cũng vui mà, mình cũng nhớ thôi qua làng cũng vui mà. Thì Pháp Hữu nhớ khi mà mới tới xuống thượng nè, đi xuống xe van xuống thượng, tự nhiên mình cảm thấy đây là nhà. Rất là lạ, lúc đó mới 13 tuổi thôi. Và mình cảm thấy như là mình không có xa lạ cái đất này một chút nào hết. Như là cá đi vào nước vậy đó. Và Pháp Hữu bỏ hành lý, đi chạy xung quanh xuống thượng để mà đi tìm quý thầy mà mình quen để mà chào. Mà cách chào của làng rất là dễ thương. Là mình chắp tay, mình xá, và sau đó mình được thiền ôn. Đối với riêng bé Nhiệm lúc đó, quý thầy cũng là những cái role model, những vị mà mình rất là ấn tượng á. Thì mình được ôm, mình thấy đã lắm. Thì lúc đó Pháp Hữu nhớ rằng là Pháp Hữu đi chạy và đi gặp quý thầy, ai mình cũng ôm hết. Và lúc đó quý thầy là đang sửa cái sàn của sư ông, ở thắt sư ông đây nè, đang làm cái sàn mới. Và tự nhiên nha, mình nói thầy cho con cái búa với, cho con cái đên, con muốn giúp, con muốn có con ở trong cái công việc này. Thì tự nhiên là mình thấy là wow, đây là nhà của mình không phải như là khách. Và quý thầy cũng dễ thương, nó con muốn hả, nè con làm đi. Và quý thầy cũng dạy mình cách mình làm, và quý thầy cũng cho mình một cái không gian để mình cắm rễ ở trong cái tăng thân này. Năm đó cái hạt giống xuất gia nó mạnh quá, và Pháp Hữu cũng hỏi với quý thầy quý sư cô nghĩ rằng là có nghĩ là mình đi tu được hay không, để mình còn trẻ quá. Thì rất là may là lúc đó có một sư cô rất là trẻ xuất gia trước Pháp Hữu, là sư cô Mẫn Nghiêm. Lúc đó sư cô là 14 tuổi và sư cô đã xuất gia lúc 13 tuổi. Thì quý thầy nói đó, đã có người xuất gia được thì chắc con cũng làm được, nếu con có cái tâm thật sự là muốn xuất gia. Cái trở ngại lớn nhất là phải xin phép mẹ. Thì Pháp Hữu nhớ cái buổi đó gọi mẹ, sợ lắm, sợ bị say no, sợ bị từ chối, nhưng mà mình phải làm thôi. Thì bắt phone, gọi điện thoại và mẹ bắt. Thì trước hết là hello, how are you, mẹ khỏe không, vân vân. Và sau đó mẹ, con muốn đi tu mẹ ơi, con rất là muốn đi xuất gia. Xong có cái im lặng, như là im lặng sấm sét vậy đó, không dám thở luôn, để đợi cho cái câu trả lời của mẹ. Xong rồi tự nhiên mẹ nói, nếu đó là cái quyết định mà con rất là muốn thì mẹ sẽ yểm trợ. Nhưng mà bé Nhiệm mới nói, mẹ, does that mean yes? Cái đó phải là yes hay không? Thì mẹ nói yes, đó là mẹ say yes. Trời ơi, trời, con hạnh phúc dễ sợ luôn. Pháp Hữu hạnh phúc dễ sợ. Pháp Hữu thank you mommy, cúp điện thoại và đi chạy, đi xung quanh làng chạy. Ai cũng báo mẹ cho con đi xuất gia rồi, mẹ cho con đi xuất gia rồi. Và tới ngày hôm nay thì thầy đi tu, thầy là một người xuất sĩ, thầy là một người xuất gia. Thì thầy phải rất là mang ơn đến sư ông. Tại vì nếu không có sư ông và không có làng Mai á, và thầy sẽ không có một cái liên hệ và cái tự hào mình lớn lên và mình có cái nguồn gốc Phật giáo.
và cộng thêm là sư ông và tăng thân làng Mai, quý thầy, quý sư cô, các Phật tử, các thiền sinh mà tới đây giúp thầy tiếp xúc với cái rễ của Việt Nam, làm cho thầy hiểu được những cái hạt giống rất là đẹp trong văn hóa của mình. Thầy đã đến đây đem tình thương gieo vào thế giới. Thầy đã đến đây đem ánh sáng soi đường con đi. Thầy là núi cao vững kiên giữa ngàn giông bão. Thầy là bóng mát che chở cho đàn con thơ giữa cuộc đời. Con nguyện xin tiếp nối bước chân thầy. Con nguyện xin cùng thầy thở trong bình an. Con nguyện xin nuôi dưỡng ánh mắt thầy. Con nguyện xin đem nụ cười thầy đi về tương lai. Bức tâm thư của thầy Pháp Hữu trong dịp lễ đại tường của sư ông làng Mai ngày 22 tháng 1 năm 2024. Kính bạch thầy, trong giây phút này, khi chúng con ngồi đây trong vòng tay thương yêu của tăng thân khắp nơi trên thế giới, để dâng bức thư này lên thầy, trái tim chúng con tràn ngập niềm biết ơn và kính thương sâu sắc. Đã 2 năm trôi qua từ khi thân tứ đại của thầy trở về với đất mẹ. Dù vậy, tinh thần và sự hiện diện của thầy vẫn tiếp tục thắp sáng, soi đường cho chúng con, những đệ tử của người. Là đệ tử của thầy, chúng con thấy mình rất may mắn được đồng hành cùng thầy, được tiếp nhận nguồn tuệ giác thâm sâu và lòng từ bi không bờ bến của thầy. Thầy dạy chúng con không chỉ bằng lời mà bằng sự sống của chính mình. Sự có mặt của thầy là nơi nương náu bình an, là minh chứng cho sức mạnh của chánh niệm và lòng nhân ái. Chúng con đã học được từ tấm gương ngời sáng của thầy rằng, ngay cả khi đối mặt với nghịch cảnh và khó khăn, ngọn lửa của chí nguyện vẫn có thể bùng cháy rực rỡ, không hề suy giảm. Cuộc đời thầy chính là thông điệp mà thầy muốn gửi đến mọi người. Ôm lấy cả bùn lẫn sen của cuộc đời với tấm lòng bền bỉ, kiên cường, nỗ lực không mỏi mệt vì hòa bình. Trong những thời kỳ đen tối nhất, thầy vẫn đứng vững như một ngọn hải đăng hy vọng, chứng minh cho mọi người rằng sự bình an của mỗi cá nhân chính là nền tảng cho hòa bình của nhân loại. Con đường mà thầy đã đi nay đã trở thành con đường của chúng con. Qua cái nhìn của thầy, chúng con đã học cách nhìn cuộc đời bằng con mắt của hiểu và thương. Thầy đã chỉ cho chúng con thấy tất cả sự sống đều tương tức, nhắc nhở cho chúng con rằng chúng ta không hề tồn tại riêng biệt mà liên hệ mật thiết với nhau và với đất mẹ.
những lời dạy của Thầy về chánh niệm, về hiển pháp lạc trú và sống trọn vẹn với tấm lòng yêu thương là món quà vô giá mà Thầy đã để lại cho chúng con. Giờ đây, khi bước trên con đường mà Thầy đã mở ra, chúng con xin nguyện hết lòng tiếp nối di sản của Thầy. Chúng con, những đệ tử của Thầy, nguyện cố gắng hết lòng đem các pháp môn mà Thầy đã trao truyền vào trong từng suy nghĩ, lời nói và hành động của mình, để những gì Thầy dạy được lưu truyền mãi mãi. Chúng con nguyện sống tỉnh thức, nuôi dưỡng bình an và hiểu biết trong trái tim mình, để sự bình an đó lan tỏa trên thế giới. Thầy không còn đó trong hình hài quen thuộc, nhưng chúng con được an ủi khi ý thức rằng Thầy vẫn còn ở bên chúng con trong tiếng lá xạc xào, trong sự tĩnh lặng của thiền định, trong những nụ cười, những giây phút im lặng suy tư, và trong cuộc sống của tăng thân, một kiệt tác của Thầy. Thầy đã dạy chúng con rằng cuộc đời là vô thường, nhưng tình thương và sự hiểu biết là di sản có thể tồn tại từ thế hệ này qua thế hệ khác. Cảm ơn Thầy đã dìu dắt chúng con không mệt mỏi, yêu thương chúng con với lòng từ bi không bờ bến, và dạy cho chúng con những bài học vô giá. Chúng con xin nguyện đem những lời dạy của Thầy làm ngọn đuốc soi đường để đi tới, giúp cho những chất liệu tinh túy của truyền thống làng Mai tiếp tục được thăng hoa và chạm tới trái tim của nhiều người. Với lòng kính thương và biết ơn sâu sắc, chúng con, đệ tử của Thầy.